as I said yesterday, the subject of the Bardo is very, it's quite complicated, it's vast, it's a really big study. Và như hôm qua tôi đã chia sẻ với tất cả các bạn rằng cái chủ đề về Bardo đó là cái chủ đề rất là sâu, rất là rộng. Chúng ta là một bài tìm hiểu. It's a big study because it's actually a study of just existence. Tại sao nó lại là một chủ đề rộng lớn hơn sau? Bởi vì nó nói về cái ý nghĩa của sự hiện hữu. It's a study, an analysis of the whole existence. Và nó nói với cái sĩ về cách thức thị hữu qua sống với sự vân vân. I had also been using very loosely the terms. Và tôi đã dùng được cái thuật ngữ trên định nghĩa khá là đơn giản. Siva Bardo, like the Bardo of existence. Ví dụ như có cái trạng thái Bardo của sự hiện hữu. That's the Bardo of existence is one term that some be used. Bardo của sự hiện hữu là một cái thuật ngữ mà chúng ta có thể sử dụng. But it gets complicated because our habitual mind end up mixing few things. Tuy nhiên rằng nó có thể trở nên khá là phức tạp bởi vì cái tâm khí thói quen suy nghĩ của chúng ta có thể làm cho nó bị pha trộn lẫn rối lý. I think word hallucination is an important word. Ví dụ như cái từ ảo tưởng, ảo ảnh là một từ rất quan trọng. Hallucination has a element of not being factual. Và khi mà chúng ta nói về ảo ảnh, ảo tưởng thì cái tính chất của ảo tưởng này không có cái sự chết. Not being real. Nó cũng không phải là thật. Okay, but normally when we talk about hallucination, we're talking about something very, very shallow. Tuy nhiên khi mà chúng ta nói về ảo tưởng, ảo ảnh thì chúng ta đề cập đến nó ở mức độ rất là nông cạn. Like you are very thirsty, you are in the desert, you really want to drink some water, you look at the waves, you look at the horizon and then you see a water, there is a water, that kind of hallucination. Chúng ta thường nghĩ tới cái ảo ảnh thông qua ví dụ như là của người đi trong sa mạc và cực kỳ khát nước, thì nhìn về xa xa ở trên trời họ thấy cái ốc đảo hiện ra và cái ốc đảo đó chỉ là ảo ảnh thôi. Chúng ta thường chỉ nghĩ ảo ảnh thông qua cái ví dụ này. This thing exists. Và đó chính là cái sự hiện hữu. You can't deny that. Chúng ta không thể chối bỏ cái hiện thực này. In a semi-dark place, due to the lighting, shadow, you could hallucinate or think there's a snake or there's a beast. Cũng tương tự như vậy cho các bạn như đường sai của đường tối, mọi thứ chúng ta thấy lờ mờ và chúng ta có thể dùng lợn có sự ảo tưởng một sự đây chính là một rắn. And you know, so many. You could go to your office. Your office. Và cũng như vậy cho các bạn đi đến văn phòng làm việc của mình. And you look at your boss. Bạn nhìn vào sếp. And you can hallucinate. You can think boss is not happy with you. Và các bạn có thể có cái mọi từ ảo tưởng rằng hình như ông sếp không đang không có được để đang có sự khó chịu đó. The boss may be just having his own something else, his own hallucination, nothing to do with you. Cái người sếp đó một chút đang có cái ảo tưởng ảo ảnh của riêng ông ta chứ không có liên quan gì đến bạn.
There's a lot of them, you know that. Thì có rất là nhiều cái ví dụ cơ sở về ảo tưởng tại cũng biết vậy. And then another hallucination we already talked yesterday, the dream. Remember the 6-4? Mà hôm qua chúng ta có đã nói về một cái ảo tưởng ảo ảnh về cái cơn mộng, giấc mơ. And the hallucinations are not something that you can just write off. Và ảo tưởng ảo ảnh không phải là một thứ mà các bạn có thể dễ dàng vứt bỏ đi. It has its order, it has its own color, it has its shape, it has its... Và tất cả những cái loại ảo ảnh, ảo tưởng đó nó có trật tự, nó có hướng tượng, hình tướng, màu sắc, vân vân. It can last a moment, it can last years. Kéo dài trong một khoảnh khắc thôi, hoặc một có thể cái ảo tưởng nó sẽ kéo dài là kiếp. This idea of hallucination is something that you need to keep. This will help you to understand about them. Và chính cái khái niệm về ảo tưởng, ảo ảnh này sẽ giúp cho các bạn hiểu rõ hơn về Bardo. Well, even though in the Shakapayana and the Mahayana, they don't use the language like the Bardo, there are all teachings of the Buddha is something to deal with the hallucinations. Tuy nhiên, các bạn đồng biết trong giáo lý của Thanh Văn Thường cũng như là Đại Cường, dù không sử dụng học phật Bardo, nhưng cái giáo lý truyền dạy Đức Phật thuyết giảng trong hai cái hội này cũng đều giúp cho chúng ta có thể xử lý được cái ảo tưởng ảo ảnh của mình. One is, we always hallucinate, thinking we are the same person from the time we were born till now. Chúng ta thì trong số chúng ta thì ai cũng sẽ luôn có cái ảo tưởng rằng chúng ta là một con người duy nhất, từ lúc học cho chúng ta chỉ là một người duy nhất thôi. It doesn't matter. We used to be only 2 kilos. Now we are 78 kilos. Still we think we are the same. Và chúng ta phải từng cứ bé 2 ký ở trên tay, còn bây giờ thì chúng ta phải tầm 7 ký rồi. Nhưng chúng ta vẫn có cái ảo tưởng chấp niệm rằng chúng ta là một cái đứa trẻ duy nhất không phải, không thay đổi. And this gets enhanced because it sort of works. Và cái ảo tưởng ảo ảnh này thậm chí các bạn cũng cố và trở nên đạt hơn. I can say, see you next year. Tôi có thể nói với các bạn là hẹn gặp các bạn sau năm. And then, we can work on that, right? Và chúng ta sẽ cố gắng để nó cũng hẹn thực sự xảy ra một sau năm. I can say, I was here yesterday. Rồi tôi cũng có thể nói là tôi đã ở đây vào hôm qua. And then also, the people also have a mutual agreement with this hallucination. So, we forget that it's a hallucination. Và thông thường thì trong cái sự giao tiếp giữa con người với nhau thì chúng ta đồng thuận, chúng ta chấp thuận cái ảo tưởng chung của nhau, chấp thuận cái ảo tưởng tận nhau. Another hallucination we have is unit. Và một cái đặc điểm khác của cái ảo tưởng của vọng tưởng là chúng ta nó luôn luôn độc nhất, duy nhất, riêng biệt. We always think in terms of one unit. Chúng ta luôn nhìn sự vật hiện tượng như là một cái thứ gì đó đồng loạt, riêng biệt. Hand is a unit. Cánh tay này nó là riêng biệt, độc lập. You never say, can I touch your nails, skin, sweat? You don't think like that. Chúng ta không nghĩ rằng chúng ta chạm vào tay của mình, ngón tay của mình, cơ thể của mình. And it is maybe more than that. Và các hiện tượng tương tự thôi. So, in order to counter these, even in the Shavakayana, we have teachings such as anicca, dukkha, anatta, etc. Và để xử lý làm việc với những cái ảo tưởng, những cái vọng tưởng thì Thanh Văn Thường có giáo lý dạy về vô thường, khổ và vô ngã. Chief among
chief among this hallucination is the hallucination of self. Và còn vấn đề là cái sự ảo tưởng chi phối lớn nhất đối với tất cả mọi người, đó chính là ảo tưởng về một bản ngã của chúng tôi có thật. Identity. Về danh tính. Not just like me, self. Hãy nhìn vào tôi. I also have the identity you. Và cũng có danh tính về bạn. Us. Rồi chúng ta. Them. Họ. You know? And then it gets more complicated by saying they are evil. Và thậm chí là chúng ta còn dán đặt cho họ là những người xấu. We are civilized. Chúng ta là những con người thuộc về nền văn minh nhân loại. It gets more complicated and more intertwined and all of that. Và từ đó những cái gì tưởng gọt tưởng nó đang xen lẫn nhau, chồng chất lên nhau. This much you know. Những điều này tôi tự các bạn biết. But in the Bardo, specifically in the tantric teaching, it's the same thing, but it's much more concentrated and profound, and it talks much more, what do you call it, pinpoint, so to speak. Thì trong cái giới ví dụ Bardo cũng đề ra đến cái cách giải thích tương tự đối với những ảo tưởng này, tuy nhiên ở những tầng mức sâu hơn, tập trung chú trọng hơn và đi thẳng vào những điểm trọng kiến. So for instance, we pinpoint to the fact that we have 5 elements. Và chẳng hạn cái điểm trọng ý đó chỉ ra sự thật rằng chúng ta được cấu tạo của năng lượng rằng một đài. Therefore you have flesh, blood. Và nhờ cái ngũ đại này là chúng ta cũng có máu xương thịt vân vân. Therefore you have prana, the wind, let's call it wind. Và nhờ ngũ đại thì chúng ta cũng có khí độ. So someone who has 5 elements, 5 aggregates, flesh, blood, all of this is that we are. We have a specific hallucination based on this. Và chúng sanh nếu chúng ta có được cấu thành bởi ngũ đại hoặc là ngũ uẩn, chúng ta có cấu xương thịt và do đó chúng ta có những cái ảo tưởng cụ thể riêng biệt. And it's also very, very individual. Và những cái ảo tưởng này nó riêng biệt đối với một cá nhân tùy từng cá thể. For some of us, we could be doing this, and it's very ticklish. Ví dụ như thầy đưa cho ông mà chạm vào tai ấy, và thầy nói một số buổi ra như vậy sẽ rất là nhiều. For others, it doesn't do anything. Và một số buổi không có tề gì cả bạn nhở. You know, like in some parts of our body is ticklish. Và một số cái cơ thể khá là nhạy cảm. The other parts, you don't feel ticklish. Một số các bộ phận khác trên cơ thể lại không thể có cảm giác được sự hợp nhẹ. Because the confluence of prana, the nadi, it sort of changes. Đó là bởi vì cái sự tương hợp giữa khí mạch và tinh nó thay đổi. So, okay, this is a little, I'm throwing in sometimes some complicated concept. Có thể là tôi sẽ chia sẻ các cảm số cái khái niệm hơi phức tạp. So it's believed in the Tantra that right until you are soul. Ở trong một điển nói chúng ta rằng những cái lòng bàn chân của chúng ta. There is a confluence of nadi channels and the prana. Có một cái vượt xa một điểm rối năng lượng ở nơi đó khí và mạch đặt ra. And this, you know, this when it gets triggered in a certain way,
Nếu như mà cái điểm đó năng lượng này được kích khởi theo một cái cách đặc biệt đó, then it actually it's a hexagon. thì cái điện cõi địa hồn sẽ vỡ hòa. So like mani padme hum, Trong chú tự đại không lên lớp thêm 6 syllable, có 6 chữ tự, each representing 6 realms. và mỗi chữ tự tượng trưng cho 6 cõi của lục đạo luân hồi. Then there's a specific exercise in yoga and visualizations and all of that to really work with this specific confluence. Let's call it confluence. Và giáo lý dạy cho chúng ta học những cái bài thực hành Buddha, những cái cách quán tưởng và thiền định để có thể đối diện xử lý đối với những cái điểm rối năng lượng. This is why sometimes Tibetan, those who know a little bit of Dharma, but not necessarily very confident, Do đó đối với một số thế đại không phải là những người có sự hiểu thâm sâu về Pháp, chỉ hiểu sơ thôi. and when somebody is dying, Nếu như là người thân hoặc là người quen của họ, they try not to go towards the feet part of the person who's dying or touch the feet. thì mọi người nói với nhau rằng là người thân không nên đi về phía chân hoặc là chạm vào chân của người đang chết hoặc là người đã mất. Because it could accidentally trigger. Remember ticklish? You know, if you tickle some part, you feel like laughing. If you trigger some part of your body, you may end up going to the heaven. Và thông thường ví dụ như khi chúng ta lọt sập ai đó đụng vào thân thể của chúng ta rồi thì chúng ta cảm thấy nhột. Cũng tương tự như vậy đối với người sắp lâm chung hoặc người đã mất, thì khi chạm vào gót chân, chạm vào cái điểm rối năng lượng đó, có thể họ sẽ rất thích làm việc tái sinh ở cõi địa ngục. So as you can see, even the idea of hell realm differs between the general Buddhist teachings to the Tantric teachings. Do đó các bạn có thể thấy là cái ý thì cái khái thì địa ngục thậm chí nó cũng khác nhau tùy theo cái tầng lớp giáo lý về ở cái mức độ ấp quát cho đến đi sâu vào thực tiễn. General Buddhists will say, oh, hell realm is not underneath the earth. It's just your mind. It's your anger. Cái giáo lý Phật giáo ngọc quát có thể cho chúng ta biết rằng cõi địa ngục không phải là ở dưới mười mấy tầng nằm sau cái lòng đất, mà đó chính là cái trạng thái con của chúng ta nổi cơn sân giận thử một. And by the way, just before I forget, Om Mani Padme Hum is supposed to be really, really important mantra. The reason is because Om Mani Padme Hum really triggers, manipulates these 6 different confluences. Và tôi phải nói điều này trước khi tôi quên mất, đó chính là công hương chú Om Mani Padme Hum lục từ hải minh có cái năng lực, có cái khả năng có thể kích hoạt được 6 cái điểm rối năng lượng. And of course it is because of the mantra, power of the mantra, power of the motivation, power of the blessing. Of course, there's that. Và chỉ nhiên bên cạnh đó chúng ta cũng có được cái năng lực của thần chú, của minh chú, rồi năng lực của đỏ cơ, của điện tâm, hoặc là có cái sức mạnh của sự gia trì kèm theo. But it is also a purely impact on a certain part of your body. Remember, if you tickle somewhere, you laugh. You don't laugh when you tickle here. You understand? Và đặc biệt thì cũng chắc chắn rằng các bạn cũng sẽ có sự ảnh hưởng từ những cái bộ phận trên thân thể của mình. Ví dụ như khi mà chúng ta chạm bù vào một số điểm trên thân thể chúng ta để thấy dồn, còn nếu mà chúng ta chạm vào mà chúng ta đâu thấy dồn đâu. This is a general, of course. I'm sure there may be some sentient beings who get really ticklish when they touch their head. Who knows?
thì chỉ như là không đang ví dụ thôi chứ cũng có một số phụ huynh viên họ là họ cũng có đâu. Okay. I'm really trying to grab just the infinite element of the Bardo teaching. I'm just trying to grab a few. Chúng ta nói rất là nhiều cái phương diện khác nhau, những cái góc nhìn khác nhau đối với giáo lý của Bardo mà tôi chỉ đang cố gắng nắm bắt và chia sẻ một số gì. I know it's really, for some of you it's difficult, for those who are new, but hopefully it has at least give you some curiosity that, wow, Andrea is quite advanced and really, it's, I don't like to use the word psychology, but it's really a study of subject object, study of existence, study of how hallucination works. Và thực chất thì giáo lý của Bardo khá là thâm sâu, khá là rộng, và ở một cái phương diện nào đó tôi không muốn nói rằng một điểm là cái giáo lý khá là cao cấp. Tôi cũng không muốn nói rằng đây là một cái thành công lý học, nhưng thực chất một điểm là cái khâu là giáo lý dạy về chủ thể nhận biết, đối tượng nhận biết, hoặc là nói về khả tướng về sự hiện hữu, cũng như là và dạy cho chúng ta hiểu được thế nào là ảo tưởng, ảo giác, ảo ảnh. Okay, now there's one tricky question that you can ask. Có một cái câu hỏi mẹo, các bạn có câu hỏi. Okay, we are all hallucinating. Nếu như mà chúng ta đều có ảo tưởng ảo, Who is hallucinating? thì ai đang đánh từ ai tạo ra ảo không? And where is being hallucinated? I don't know. Goodness. Và cái ảo tưởng đó đang xảy ra không? Where is it happening? You know, the hallucination. Những cái ảo tưởng đó đang xảy ra không? And when it ends, where do you land, so to speak? Where do you go back? Và khi mà ảo tưởng này kết thúc thì chúng ta sẽ trú ở đâu? Quay đi trở về nơi nào? Okay. Remember? City center, sixth floor, dreams. Hãy nhớ về cái câu chuyện trong giấc mơ của chúng ta đi vào trung tâm thành phố với 6 bát phở. Who is dreaming? You. Thì ai là người đang nằm mơ? Chính là bạn. Where are you dreaming in your bed? Bạn đang nằm ở đâu? Bạn đang nằm trên giường của mình. When the dream ends, what happens? Bed. Not moved 1 inch. Và nếu cái giấc mơ đó kết thúc thì bạn đang ở đâu? Bạn đang nằm trên giường của mình và bạn không có di chuyển ra đâu cả đâu cậu bạn. Không. Now, this is an important question, and in order to answer this, just Longchenpa himself has a 7 treasure of teaching volumes. Và so many pages. cái câu hỏi và các bạn học ra đây khá là quan trọng, và để giải quyết những câu hỏi đó thì Tổ Long Chela đã soạn một 7 kho tàng giản lược để trả lời những cái câu hỏi đó. Absolutely fascinating. Và tất cả mọi thứ dường như đều là ảo tưởng, ảo ảnh. It's amazing that somebody like Longchenpa existed. Và cái điều tuyệt vời nhất đó chính là cái sự hiện hữu của Tổ Long Chela. Incredible stuff. Cái điều bất khả tư nghị không thể tưởng tượng được. So, I'm telling you, this is a very watered down, superficial way of presenting it. Và bây giờ thì tôi cũng nói về nhiều cái khái niệm khác. So, Longchenpa's teaching, there's one particular teaching, it's from bed's point of view. You remember you were dreaming on your bed. You are dreaming 6 words, blah, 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 all of that. But from the bed's point of view, or from the, bed's,
I would say that. Và thực tướng cái sau này đó được hiểu tổ không trên ba thì đôi khi Ngài nói về cái vấn đề rất là nền tảng, chẳng hạn như cái ví dụ về giấc mơ của chúng ta nằm trên giường và chúng ta có được cái cơn mộng thì đó là những cái đó bắt đầu từ nền tảng các bạn. So you are asking the bell, did you go to city center, six her, did you order? Bạn có nhớ không, ở trong cái mưa khi bạn đi vào trung tâm thành phố thì có phải bạn đã đặt 6 bát phở không? The bell is saying, what? What are you talking about? What is six her? Và cái giường thì sẽ không có thể hiểu được 6 bát phở là gì. I've never slept. I mean, what is six? What is one? What is three? You know, all that. Cái giường nó không có thể tri giác được 6 bát phở hay 1 bát phở hay bát phở là gì. If you want to read this, there's a text called the Treasury of Dharma Tabu. You should read this. It is just amazing. It's like a hymn. Và bởi vì cái giường này nó có cái nền tảng của cái giấc mơ, cho nên nếu như mà bắt đầu đi giáo lý từ đây để trả lời cho cái câu hỏi này được rõ ràng hơn thì chúng ta có thể tham khảo một kho này pháp giới của Uchida bảo tàng kho tàng giới. It's written in the form of like a song, hymn. Và cái bảo tàng này được tổ đạt theo cái dạng thơ kệ. Because there's a reason why it's written in the form of a hymn. Nó có lý do vì sao tổ đặt khác như vậy thơ kệ. It's one of my father's favorite thing he sings. He sort of hymn. Đó chính là chúng ta có thể nghe, có thể sướng một, có thể hát. Cha của Rinpoche thì rất là thích nghe và sướng theo cái giai điệu. And there's a reason why it's a hymn, it's a song, because the truth can never be taught straight. You have to sing. You have to sort of. That's the only way. Và một cái lý do quan trọng hơn nữa đó chính là đối với chân lý sự sống chúng ta không thể nào nói thẳng hoặc vô từ, mà chúng ta cần vâng liều, cần cái sự nó dễ thả lỏng. Okay. Then he has dreamer's point of view. Remember, there is point of view, dreamer's point of view. Thì lúc nãy chúng ta đã bắt đầu giáo lý cái nền tảng trên cái giường. Đó là cái phương diện của cái nền tảng, còn bây giờ chúng ta nói của phương diện khác thuộc kiểu mơ. And then he has a dreamer who knows he is dreaming, but he cannot share it off their point of view. Cái phương diện này nói về cái người đang làm mộng, và người đang làm mộng có một cái giấc mộng nhưng họ không có chuẩn bị rằng mình đang ở trong mộng, thì đây là cái quan điểm chúng ta nói đến. Then he has so many. He has so many. Then he has waking up point of view, waking up person's point of view, or something like that. Rồi chúng ta cũng có cái quan điểm của người đã. But then he has someone who has never slept. Therefore, someone who has never woken up. Their point of view. Rồi cũng có cái quan điểm khác của cái người mà chưa từng ngủ. Vì chưa ngủ thì họ cũng không có cái quan điểm phải thức dậy. Is it back to Dharma? Because for some reason we are talking about this, I will read a few verses, okay, of the Dharma.
Và vì để trả lời câu hỏi này thì Rinpoche sẽ đọc và bài kệ của thầy cảm ơn thầy cảm ơn. Supposedly, the one who sings the hymn Giả sử như thế người mà đang sướng lên cái câu thơ mẹ. at the least, the one who read this should not have the intention of trying to understand. Thậm chí là cái người sướng lên bài kệ này cũng không cần phải có cái ý định học hiểu toàn bộ họ để bài kệ. Same thing, when you are listening, you should also not have the, this wish to understand. Cũng tương tự như vậy đối với các bạn, khi các bạn lắng nghe bài kệ này, các bạn không cần phải có chủ đích là hiểu. Because if you do have that wish to understand, then you belong to the yogi of the 100 class. Vì nếu như các bạn tức cỡ động là muốn hiểu cái bài kệ này thì các bạn là hành giả ở cái level 100. So I just read the second chapter. Just because I feel like it. For the new members, this text becomes so special. Đối với hành giả của bộ phận của chúng ta thì cái văn bản này vô cùng quan trọng. There are some practitioners like the There are some practitioners or yogis like the Có một cái vị hành giả, vị đại độ giả là They actually never ever parted from this text. Không bao giờ lìa bỏ cái văn bản này luôn. They put it on their hair. Thậm chí đặt trên đỉnh đầu. Those days, there's not like a micro, sort of print. It's a whole text, small text. They put it on their hair. They tried to. I've seen it when I was young. Not anymore. Ngày xưa thì không có những cái thẻ nhớ nhỏ để ta sẽ bỏ dữ liệu ở trong đó là đặt trầu. Và ngài trong sự đặt nguyên cái văn bản này buộc chặt ở trên đỉnh đầu của mình. It's like
It's like anyway, it's called the treasury of Bardo. Nếu không phải thầy đừng ngọt là khó thành hết lớn. The moment you depart from this Dhammadhatu, it's called the whole big hallucination. Moment you departed yourself from the bed, citizen, sixth floor, then it's called the whole hallucination. Và cái toàn bộ cái bát giới này đó là cái sự ảo tưởng, và cái khoảnh khắc mà chúng ta rời khỏi xuất phát đi khỏi cái bát giới này thì nó gọi là ảo tưởng. And like you and me, we are going through this hallucination. Và chúng ta đang ở trong cái trạng thái ảo tưởng rõ rồi của bát giới. Some of our hallucinations have a little bit of agreement. Chúng ta nói những cái ảo tưởng của chúng ta đồng thuận với nhau. Like this, I think you all think it's red. Chẳng hạn như cái bông hoa này chúng ta đều đồng ý mà bông hoa là màu đỏ. But many hallucinations, you have your own individual. Nhưng có rất là nhiều những cái ảo tưởng khác mà chỉ mỗi riêng các bạn cũng biết thôi. And then, this hallucination that you and I have, Và những cái ảo tưởng của người ta đồng thuận với nhau và tôi đừng có. it's just so small hallucination actually. If you are looking from the bird's eye view. Thật sự từ cái gì chúng ta làm một thì nó rất là ít nếu mà chúng ta nhìn từ cái tầm nhìn và một cái chi đang bay trên trời, hoặc là có thể nói là cái tầm nhìn sâu lặng. What? Some of us maybe 70 years. That's like from the bird's eye view is like shorter than a spark. Nếu tôi nhìn từ cái trí kiến sâu rộng ít thì các bạn nghĩ là 70 và đã 70 năm rồi, vật chất cái 70 năm này nó chỉ là một cái phát của cái ngón tay. But from another angle, it's longer than an eon. Tuy nhiên nếu chúng ta nhìn từ cái trí kiến một góc nhìn khác thì đó 70 năm này thì có thể tương tự một cả cái. In another time, I'm sure we have hallucinated ourselves. We have different kinds of hallucination. Từ khoảng khắc này đến khoảng khắc khác thì chúng ta luôn luôn có những cái ảo riêng của mình. As frogs, snakes. Và đổi hiện trải thôi thì lại biết được chúng ta có những cái ảo của những cái chúng sâu mà chúng ta đã trở thành chẳng hạn như là một con ếch hoặc là con rắn. I don't know, human gods. Rồi ảo đức vụ của con trời. As I don't know, men, women, no gender, 5 gender in one body, all kind of just. Rồi ảo của một người nam, một người nữ, của một người vô tính hoặc hợp chí trong một cái thân này có cái ảo về năm dưỡng tính khác hơn. So if you are looking with that kind of bird's eye view, all the struggle we have is like really is like it's like it's like somebody watching somebody sleeping, and in this sleep he or she is dreaming to go to city center to
altering fur, and then you can see there's some nightmare happening. It's a bit like this. Nếu như chúng ta có được cái tri kiến cao nhất đó, tri kiến của một con chim rộng mở, có cái tầm nhìn rộng mở trên bầu trời, thì thật sự những cái vấn đề của chúng ta nó không là gì cả. Nó giống như kiểu mà chúng ta làm thức là chúng ta đang nhìn thấy bạn của mình đang nằm mơ đi gọi chúng ta là cố gắng mà mình trải cho những cái khó khăn, thì cái người kia thì chúng ta sẽ thấy được bạn trong đang nằm đó và có những cái phản ứng ở trên cơ thể giống như là đang trải qua một luôn cái họ rồi. But here, specifically, you and I, we have 5 elements. Bây giờ thì tôi và các bạn ở đây, mỗi người chúng ta đều được cấu thành bởi 5 hồn. 5 aggregates. 5 đà. So this specific Bardo is made for beings who have 5 aggregates, like us. Và cái Bardo hiện tại, cái Bardo đời sống này được thiết kế cho những đối tượng như chúng ta để chúng có 5 hồn. So here, we have a kind of fairly similar hallucination. Và vì chúng ta có 5 hồn cho nên chúng ta có được ảo tưởng tương tự nhau, giống nhau. So what I'm saying is basically this teaching will not really work if I'm teaching to God, formless God. There is no body. Và đối với cái giáo lý Bardo này, hai đầu của đời sống của sự hiện hữu này, nếu như tôi dạy cho chương thiên mà chương thiên không có hình đúng ở cõi vô sắc thì nó không phù hợp. So because you and I have 5 elements, 5 aggregates. Và bởi vì tôi mà đã vậy được cấu thành từ một quận. And now the 5 elements are dissolving. Tại các năm trên thì ngũ đại sâu cả. 5 aggregates are disintegrating. Ngũ quận cũng sẽ không rã không hại. Surely you will have an impact. Dĩ nhiên là các bạn sẽ có ảnh hưởng. Of course. Dĩ nhiên là sẽ gặp chuyện. That should be easy to understand. Thì này khá là dễ hiểu không ạ? It's a bit like suddenly if your 2 eyes are on your toes. Chẳng hạn bây giờ chúng ta có 2 mắt thì chúng ta có thể đến được ngón chân của mình. You have to take photographs in different ways. Chẳng hạn như chúng ta có 2 mắt là trên mặt chứ không phải là 2 con mắt nào ở đúng ngón chân của mình. All world will become low angle, right? Your eyes are there. 2 con mắt rồi mở lên chân mình thấy thế giới của chúng ta, chúng ta đi cái góc nhìn của chúng ta nó phải đi về hướng lên. It's a bit like that. Aggregates are disintegrating. Điều này cũng tương tự như cái việc tại hành pháp năm châu ngũ quận chúng ta sẽ thông hỏa. But here, for the yogi of the 2nd class, 3rd class, 4th class, even also, there's a good news. Và đối với trường hợp giả ở thứ hạng 2, 3, 4 thì đây là một cái tin tốt lành. What is it that you want? What is it you want? Bạn muốn cái gì? You want to control. Bạn muốn sự kiểm soát, kiểm soát. Especially control your mind. Do đó các bạn hãy kiểm soát tâm của mình. You want to be independent. Các bạn độc lập. We all want this. Tất cả các bạn đều muốn độc lập tự do. Right now, we can't be independent. Nhưng cái cả pháp này chúng ta không thể cái cả pháp chung chúng ta không có sự because we have 6 secretaries. Bởi vì chúng ta có 6 cái người thư ký. 5 wives or husbands. 5 người vợ và 5 người chồng. So you can't act, like you cannot. You have to wait until all the secretaries are sleeping, all the husbands or wives are sleeping. I don't know. You have to stop kind of it. Khi mà chúng ta còn sống thì chúng ta có người thân xung quanh, 5 thư ký, 6 thư ký, 5 người vợ chồng chẳng hạn, thì chúng ta hãy đợi cho tới lúc họ ngủ thì chúng ta mới có sự còn học, có sự tự do đi của mình.
You must know. You must have best friends from whom you try to take holidays sometimes, right? You know, not with them. We have so many friends. Sometimes we want to take holiday, you know, from them, not with them. Chúng ta nói một vài thì bạn bè của bạn, nhưng mà thực chất thì thỉnh thoảng chúng ta cũng muốn được rời xa họ thì Kind of husband free, wife free. không có gọi chào hoặc là bò không phải là kia. I can sleep late. No, I can sleep late. Otherwise, your husband or wife will get up. Tôi nói là tự do bây giờ rất là không có bị kiểm soát gì. You know, so we have 6 secretaries and 5 wives or husbands. Chúng ta có 6 người hương lý hoặc là 5 người vợ. So your mind is always you have to, if you want to look at something, you have to use this secretary. Khi mà chúng ta muốn nhìn cái đối tượng nào đó thì ta hãy dùng cái óc óc luôn và chúng ta You want to listen, you know, you listen something, you have to use this secretary. Nếu như bạn có nhiều gì đó, ta cũng bỏ And then your husband or wife is stuck with you know, like what to do. Và phát triển mấy người chồng và người vợ của mình thì sẽ kiểm soát sự nhẹ hoặc là nóng dài hơn. Sometimes feel like chopping them off. Thỉnh thoảng chúng ta lại muốn chặt cắt cái răng tay. But the feelings, you know, you're stuck with it. Và chúng ta lại trói buộc vào cả họ đến sự sống tự tác. When you are going through, when you are dying, your 6 secretaries are falling apart. Còn khi mà chúng ta đã được điểm năng chung thì 6 người lưu ký với 6 giác ba nhưng mà sẽ bị phân cả ra họ. 5 wives and 5 whatever, they're also disintegrating. 5 người vợ, 2 người chồng cũng tan hoại. So finally, phew, you know, like, Cuối cùng chúng ta có cảm giác thật là nhẹ nhõm. I only have my own time now. Tôi cuối cùng đã có vậy tự do của mình. I can do whatever I want. Tôi có thể làm bất cứ thì tôi muốn. I can take long shower. I don't know. I can stay in the toilet for 3 hours. Tôi có thể ngâm mình trong bồn là lâu hoặc là có thể ngồi trong toilet 3 tiếng đồng hồ. Nobody can, honey, have you finished? Không đồng nhiều là nghe cái tiếng leo hiểu thì vô một phần mới. Stuff like that. That's what's happening. Đó thế là những gì sẽ xảy ra. Okay, so your question is, so does that mean that we have to wait until we die to be free from this? Vậy đúng không? Là có phải chúng ta cần đợi đến cái lúc lâm chung để có được cái sự tự do hay không? Actually, you can already try to be free from them already now. Thực chất thì bây giờ ngay tại khác này chúng ta cũng còn đang cố gắng để có sự tự do rồi. And this is where the samadhi Bardo comes in. Và bây giờ thì tôi sẽ chia sẻ với bạn về Bardo của thì Sort of a fake divorce. để cho chúng ta lên gì Pretends firing of your secretaries. giả bộ sa thải những cái lưu ký. And this is something you can do. Đây là điều mà bạn để And we do this. và chúng ta sẽ làm. For instance, we sit like this. Ví dụ như chúng ta sẽ ngồi thẳng. Right? Why we sit like this? Tại sao chúng ta được ngồi thẳng luôn? You can actually meditate like this, you know. Chắc là bạn có thể ngồi ngã lưng ra phía sau cũng được. There's no reason why you can't do it. Không có lý do nào bạn có thể ngồi ngã lưng được kiểu ra phía sau. But if you meditate like this, Nhưng nếu mà bạn ngồi thon thả lên đôi đây, chances of your secondaries
Budging into your room is higher. Vì có thể các bạn những cái điều lưu lý sẽ vào học và làm việc các bạn. So this is why we have a technique called confinement. Đây là Retreat. đây là cái lý do vì sao mà chúng ta luôn có cái vị học tu tập mà chúng ta gọi đó là nhập thất. And that depends, that can be very elaborated. Và khi chúng ta thấy thành nhập thất thì những cái thực hành nó phát triển khá là chi tiết tỉ mỉ. Go to mountain. Một người sẽ đến ở một núi và cư. Close the door. Lock the door. Khóa cửa lại. Make a specific time, like I will do from 8 to 9 a.m. I will practice. It's like confinement. Và có cái thứ tự cụ thể ra việc rằng một cái người này sẽ thực hành như thế nào trong khoảng thời gian dụng đó thì chỉ là nhập thất đó. And I will sit straight. Trong khoảng thời gian đó thì họ sẽ ngồi thẳng lưng. I will not look at the phone. Sẽ không có nhìn vào điện thoại. I will not answer phone. Không trả lời điện thoại. All kinds of confinement you apply. Tất cả những cái điều và cái tiền lệ điều luật quy định mà chúng ta sẽ đi hạ. So that's where we meditate, right? Đó là cách để cho chúng ta có thể hành gì. But I need to tell you this. Tôi sẽ nói với các bạn. Remember, Bardo is a hallucination. Có nhớ đến hạ tử đúng không ạ? And right now I'm talking to you the Bardo of Samadhi. Bây giờ thì tôi nói chia sẻ với các bạn về Bardo của thể hiện. So is Samadhi hallucination? Vậy thì trong lúc thiền có ảo tưởng không? Yes. Đó. All the way from now till the last moment of the 10th Bhumi Bodhisattva, all are hallucination. Từ cái khoảnh khắc ngay lúc này cho đến cái giây phút cuối cùng và bạn thể bạn đạt được cái vị Bồ Tát đầu tiên thì bạn vị thứ 10 thì bạn luôn luôn có ảo tưởng. But 10th Bhumi Bodhisattva's hallucination that he is trying to get rid of is 9th Bhumi Bodhisattva's blessing. Tuy nhiên là cái ảo tưởng của vị Bồ Tát ở vị thứ 10 lại là cái sự gia trì, lại là cái điều mà Bồ Tát ở vị thứ 9 họ không cần. Somebody's garbage is someone else's wealth. Ví dụ như rác thải thì không gia đình nào đó lại là cái sự gia trì của cái người vô gia lưu đó thế ở như vậy. So let's not go there too much. It's too complicated. Chúng ta không nói về điều đó quá nhiều là khá là. So for us, how does the hallucination come? Đối với chúng ta thì những cái ảo ảnh nào cũng xảy ra. Relaxing. Đơn giản. Hallucination. Đó là một ảo tưởng. I can't concentrate. Tôi không thể làm được. Hallucination. Đó là một ảo tưởng. Calm, peaceful. Oh my goodness, biggest hallucination, which is what, which is what Four Seasons hotels they actually teach us. Và cái trạng thái hoặc là yên bình mình gọi tự trạng hoặc là phát thể thì đây chỉ là cái ảo tưởng lớn nhất. Và tôi cho các bạn đến phút nghỉ tại những khách sạn của 4 mùa thì các bạn sẽ hiện Like mindfulness course. những cái khóa tôn tạo về chánh niệm. You pay a lot of money so that you can have a specific hallucination, basically. Rồi trả số tiền khá là lớn để bạn có được cái loại ảo ảnh cụ thể. Calm, peaceful. Cha. Chị thơm. I don't know. Không biết rồi không phải luôn.
Something really, really terrible. Còn cái trong đó là bụi linh tịnh. Stress free. Tôi không hề có sự căng thẳng. This is why Jingalinga will say to have a go for a massage is much better than do a mindfulness meditation to get stress-free situation. Better to have a good massage. Đây là lý do vì sao tổ chức nên rất là thà đi massage còn hơn là có cái trạng thái không có căng thẳng như ngồi này. Anyway, Samadhi Bardo, I should define. Tôi nên định nghĩa về Bardo thì From the time you begin to enter into the Samadhi until you stop doing meditation, meaning okay, either you deliberately stop or you got distracted. That is the period for Bardo, Samadhi. thì Bardo của thiền bắt đầu với cái loại cách mà chúng ta làm từ cho tới cái lúc kết thúc trạng thái định đó. Có thể là các bạn chủ của yên kết thúc thời thiền hoặc là các bạn tùy gián đoạn ở một cái video nào đó thì khoảng thời gian đó gọi là Bardo thiền. This is a very important information for you, those who are seriously studying Buddhism. Đây là cái thông tin rất là quan trọng đối với những ai muốn học về Phật pháp. Because in the sutras, in the Mahayana sutras, like Avatamsaka Sutra, there are stories about so and so bodhisattvas in the deep meditation. And then, Buddha will send light to wake them up. Or Buddha will send Manjushri or Avalokiteshvara to make a big, big havoc to make them wake them up. Why? Because it's a hallucination. Điều này rất là quan trọng bởi vì trong cái bộ kinh của Đại Thừa là này như là Tâm Hoa Nghiêm thì chúng ta có thể đọc thấy những cái câu chuyện như là các vị A La Hán đang nhận tự rất là sâu và khi mà Đức Phật thấy quán chiếu các vị A La Hán đang nhận định sâu như vậy thì ngài sẽ phóng tỏa hàm quan hoặc là ngài sẽ bảo một vị Bồ Tát nào đó đến để đánh thức cái những chư vị A La Hán đang nhận định để thoát ra khỏi trạng thái định đó. Thì tại sao Đức Phật lại làm như vậy? Đó tuổi là vì những trạng thái định nó là như vậy hả? So this is why you must remember to be a good meditator is not the Buddhist aim. If you ever think, oh, I want to be a good meditator, that's not good. Đây là lý do vì sao chúng ta luôn phải phát nguyện để trở thành thi giả nhưng đạt được cái mục đích của con đường Phật pháp của Phật đạo. Còn nếu như chúng ta chỉ phát nguyện để làm một cái thi giả tốt thôi thì vậy là thật. Wanting to be a good meditator is equal to wanting to look at the finger, not the moon. Bởi vì nếu các bạn chỉ dừng ở cái ước nguyện là muốn trở thành một thi giả tốt thì có thể là các bạn chỉ đang nhìn vào ngón tay chứ chưa có hướng mắt về phía mặt trăng. But having said all of this, I would say still, even an attempt to look at the finger is much better than not at all looking at that direction. Tuy nhiên tôi cũng rồi phải nói rằng nếu như cái nỗ lực để cho chúng ta có thể nhìn về phía cái ngón tay của cô nó đã được sự cố gắng rất là nhiều rồi, còn hơn là chúng ta nhìn lung tung tứ phía. So yes, I rejoice for season. Do đó thì tôi cũng khá là hoan hỷ đối với sự vị với những cái khách sạn cái hóa thì mà những cái hoạt động tốt tại khách sạn. But you know, I'm supposedly a stakeholder. Tuy nhiên tôi là cái người giữ. So I'm entitled to make some noise sometimes.
Và bởi vì tôi là một cái vị một người có đau tim là tôi nghĩ có người nên đi. Okay, now I'm going to. Okay, so something Bardo, meaning, yeah. So dissolving the samadhi is equally important than being in the samadhi. This is important in the Mahayan people. Đối với hành giả của đại thừa thì cái việc mà chúng ta khiến cho cái Bardo sự ra quý tốt hơn là chúng ta duy trì cái trạng thái định nhân định. So much warning we hear in the meditation instructions. Chúng ta có nhiều cái lời cảnh báo trong cái quá trình hướng dẫn thiền định. In the Prajnaparamita Sutra, Trong Kinh Pháp Nhật A Lô Đa, there are many flavor or a taste that the bodhisattvas are supposed to be very, very cautious of. Cũng đã trong Kinh Pháp Nhật A Lô Đa thì có đề cập đến cái vị, những cái trạng thái của thiền mà chương Bồ Tát đã từng phải ở trong. The worst, the most dangerous flavor or the taste that the bodhisattvas should be really, really, really careful is called something raw, meaning the taste or the flavor of samadhi. That one the bodhisattva has to be so careful. Và một trong những cái trạng thái cái vị mà tệ nhất chưa vị Bồ Tát lần phải lộn rõ đâu chính là cái vị thiền. Because if you are attached to the flavor of the samadhi, it is one of the most vicious construction of ego. Bởi vì nếu như mà Bồ Tát dính chết vào cái vị thiền định đó thì nó là một cái nhân nguy hiểm mà cái nhân tà ác, cái nhân ác hiểm của bạn này. And I have to say, when it comes to dismantling Và chúng ta cần phải phá hủy nó. samadhi taste, Vajrayana is really, really good. Và để mà phá hủy cái vị của thiền định đó, có sự dính chất vào bản hạ đó thì giáo lý của Kim Đan rất là hữu hiệu. Yeah, it has some really good method. Chúng tôi có rất là nhiều phương tiện khác cho thực thể tiến hành thực hành. Okay. Now, recapping all the six Bardo. Tôi sẽ tóm tắt lại về 6 Bardo. Rangin Jibardo, Milam Ninju Jibardo, Rama something Jibardo, Chika Dunga Jibardo, Chini Yusel Jibardo, Sipa Le Jibardo. So, they're very interconnected. Thì 6 trạng thái Bardo có sự kết nối mật thiết với nhau. The Bardo of existence, Bardo của sự hiện hữu, which is this. chính là đời sau ta chỉ ra này. From the time you were born, Được tính từ mấy thời điểm các bạn lòng not when we were conceived, không phải là lúc mà chúng ta là thai, when we were born, mà tính từ cái thời điểm chúng ta lọt until you so-called die. cho đến cái thời điểm mà chúng ta trở về vô dụng. That's one Bardo. Đó chính là Bardo của sự hiện hữu. And then, from the time you fall asleep, and then you begin to see things, dream, till you wake up. That is Bardo ring. Cái loại Bardo thứ hai chính là tính từ khoảnh khắc chúng ta chợp mắt, rồi chúng ta bắt đầu thấy những cái hiện tướng hiện ảo trong mộng. Okay. Và nó kết thúc của chúng ta thức dậy. Just briefly, I will, because, you know, I'm telling you the Bardo at the moment. I'm just giving the information of the Bardo, but each Bardo also has a very, very systematic
method, what to do with it. Và đối với mỗi giáo lý của từng tọa rồi thì tôi có một cái hệ thống, một cái phương tiện, hệ thống tất cả những phương tiện có thể tâm hành ở trong thể loại của mình. Because you are not here just listen to information. You want to do something about it, right? Bởi vì các bạn đến đây có gọi là để tiếp nhận thông tin, và các bạn muốn có một cái cách hành xử lý như thế nào hơn với Bardo, đúng không? So in the Bardo of existence such as this, Thì trong cái Bardo của sự hiện hữu của đời sống này, seek for truth. hãy cố gắng tìm kiếm sự thật, tìm kiếm chân lý. Try not to have a just total blind obsession towards these illusions. Đừng có giúp bỏ được cái phần phá thực hành, cái sự hành trì của chúng ta vào trong những cái sự ảo tưởng, vọng tưởng. Try to tell yourself that fixing your life problem is like fixing Indian plumbing system. Hãy từ nói bạn không cần làm cái việc mà chúng ta cố gắng hoàn chỉnh, sửa đổi những cái vấn đề ở trong đời sống, thì nó giống như sửa đổi cái hệ thống chính quyền của Ấn Độ. Sooner or later it's going to leak. Sớm hay muộn gì thì ra nữa những cái vấn đề sẽ nảy sinh lại. Take refuge. Hãy quy y. Take Bodhisattva bath. Hãy thọ hợp với người Bồ Tát. Read sutras. Hãy đọc kinh điển. Have longing for the truth. Hãy khai thác một thèm muốn để có thể chứng nghiệm được sự thật. Hear teachings. Hãy cố gắng nghe pháp. Contemplate on the teachings. Hãy tư duy người pháp. Meditate on the teachings. Hãy thiền người pháp. This is what you can do for the Bardo of existence. Đây chính là những điều mà các bạn có thể làm trong cái Bardo của đời sống của sự đi xuống. Now, for the Bardo of a dream, there are so many methods, but I will just give you one simple example, a simple method, if you want. Đối với Bardo mộng thì có rất là nhiều phương pháp thực hành, nhưng mà tôi có thể cung cấp cho bạn hành cái phương pháp đơn giản nhất. Actually, very, very simple one is to pray to the Buddhas and Bodhisattvas. Trong trước cái cách đơn giản chính là bạn hãy lên cầu nguyện đến chư Phật và chư Bồ Tát. Pray to them to make you realize while you dream that you know it's a dream. That's the key point. Và hãy khẩn thiết cầu nguyện cho vì giúp cho chúng ta, gia trì cho chúng ta, để trong cái giấc mộng, trong cơn mộng đó chúng ta nhận thức được là chúng ta đang nằm mộng. So you are going to sit center. Chẳng hạn như bạn đi đến trung tâm thành phố ở cơn mộng đó. You are dreaming. Bạn đang nằm mộng. You are in the counter, a restaurant. Bạn đến cái quầy đặt bàn. Person says, "How much do you want? How many pho you want?" Và cái vị các bạn phục vụ hỏi là bạn đi ăn hay đi bát phở. By then you know you are dreaming. Thì ngay lúc đó hãy cố gắng nhận biết là bạn hay đang mộng. With a straight face, you say 6 million. Còn nếu không thì bạn sẽ đặt 6 triệu bát phở. Nothing to lose, right? It's a dream. Và bởi vì khi mà nhận biết được bạn đang nằm mộng thì có vấn đề gì đâu, chỉ là một cơn mộng thôi mà. Okay, so that's it's a prayer basically. Thì để thực hành với Bardo mộng, hãy khẩn nguyện cầu nguyện đến chư Phật và chư Bồ Tát. But there are many other methods, and one of them is tonight, for instance, when you sleep. Và trong trước thì cũng có rất là nhiều cái phương tiện khác nữa. As you are going to the bed, Và tối nay khi mà bạn nằm trên giường của mình, think that okay, I'm waking up. và chúng ta hãy tự nhắc với bản thân mình rằng chúng ta sẽ thức dậy sau cái cơn ngủ này. Tomorrow when you wake up, Ngày mai trong cái thời điểm cho bạn thức dậy, think that okay, I'm about to sleep. This is all my dream, like that. Opposite. thì ngược lại cái thức dậy thì các bạn cứ tự thân đây chỉ là cơn mộng thôi.
You can try that, but there's many other methods. Các bạn có thể thử gọi cái cho Bardo một có nhiều phương pháp khác. And then the Bardo of Samadhi. Tiếp theo là Bardo quyết định. I mean, there's so many methods. Shamatha, Vipassana, Upanikrama, Sampanikrama, love, compassion, bodhicitta. Rồi trong Bardo thì chúng ta cũng có nhiều cái phương pháp là khác nhau, chẳng hạn như là định Samatha, hoặc là đường quái Vipassana, hoặc là tìm về tới vô lượng tâm, từ bi thì xã luôn. And then Bardo of time. Tiếp theo là Bardo của sự chết. This one, if you are prepared with the Bardo of existence, this will already help this one. Đối với Bardo sự chết, nếu như mà các bạn có sự chuẩn bị kỹ lưỡng trong Bardo đời sống, trong lúc đang còn sống, thì các bạn đã có sự chuẩn bị cho Bardo sự chết. So hearing this kind of teaching is a practice. Cho nên các bạn tham dự vào một thầy về để lo nghe giáo huấn được Bardo đã là một cái sự thực hành. But yeah, so get familiar with the instructions of the dying Bardo. Và chúng tôi có rất nhiều cái sự hướng dẫn trong cái chương chết của Bardo. If you happen to have a friend, Dharma friend who are close to you, nếu như các bạn có một người bạn hữu thân gần thân thiết với mình, tell them to come to your bed, next to your bed and read, like Bardo instructions. Read. Thì giả sử như bạn có một người bạn có thân thiết nào đó mà bạn đang ở tại thời điểm ở các năm chung, thì hãy dạy bạn của mình đến tên giường và đọc cho các bạn chỉ dẫn về sự giải thoát. A really good one. I think I would told you, Asian Soviets and Guru Rinpoche's quintessence of the Bardo. It's really good. Hôm qua tôi đã hát cho bạn một cái văn bản rất là tuyệt vời, đó chính là cái đoạn đối thoại giữa Linh Hoa Sanh là chỉ dẫn xuất cho các bạn sinh xuất ra và được gọi là cái tinh túy mơ. You are hearing landslides. Tại khoảnh khắc này thì các bạn hay đã tưởng như có một lỡ. You are feeling like you are being dropped from a big cliff. Bạn có thể cảm tưởng như là đang rơi từ cái ngọn núi, rơi xuống một tảng sâu. Nothing of that sort is happening. It's all your dissolution of your elements. Và thực chất thì không có bất kỳ một cái hiện tượng nào đã xảy ra, mà chính là một cái đại trên cơ thể của bạn do phân hỏa, phân hủy. Don't be afraid. Đừng e sợ, đừng sợ hãi. Stay calm. Hãy Think of your view. hãy nhớ đến cái suy nghĩ thực hành bạn. Think of generate love and compassion. Hãy phát khởi tâm từ, tâm bi. And then you will die. Và sau đó bạn sẽ chết. Then if you are the yogi of the first class or the second class, you may get it. Nếu như các bạn giả thể hoặc là gì thì chắc chắn các bạn sẽ có một thôi. But if you are not, then you are beginning to rise. Và nếu như các bạn không phải là giả và hai thì các bạn sẽ trở giả. Oh, okay. So that's right. So you faint and you reach to the Dharmata, and that is the Bardo of luminosity, even though it's called, Bardo of luminosity. So that one, how do we practice that? You should be already getting familiar with the teachings such as Mahasandhi, Mahamudra, all of that. Và khi mà cái khởi thác tâm dung xảy đến, bạn sẽ bất tự và bạn sẽ chạm vào phát tấn
Trong khoảnh khắc đó chính là cái Bardo của văn minh ấm. Thì trong cái khoảnh khắc đó bạn sẽ phải dòng như thế nào về cái thân hình ra sao, thì đối với những cái hành giả của đại hứng và đại hứng mạng, họ sẽ có họ sẽ tìm hiểu cái tri kiến của đại hứng và đại hứng mạng. You know, this is what my guru said. Và họ đã nhận ra rằng cái trạng đó này cũng là điều mà tôi đã được nhận từ đạo sư. This emptiness yet luminous. Đây là một cái trạng thái rõ ràng, rộng rãi, tuy nhiên cực kỳ sáng tỏ. This unborn, unceasing, unabiding. Một cái trạng thái bất sinh, bất diệt và cũng không có cái giai đoạn an trú nào cả. Then remaining in that state, your job is finished. Nếu có thể trong nhận được cái trạng thái đó thì con các bạn đã giải thoát. Okay? Now, you don't manage to stay in there. Còn nếu như chúng ta không được nhận được trạng thái đó, Hope, fear arises. thì cái kỳ vọng, cái sự sợ hãi sẽ xuất khởi. The wind of the past karma blows. Ngọn gió gì sẽ bắt đầu thổi. Wind of the future karma and the karmic death and the connection is beginning to receive you. Những cái ngọn gió gì của tương lai, những cái món nợ gì, những cái sự kết nối trong tương lai sẽ bắt đầu thổi về lại, đẩy lại đi. I don't know. Let's say you are about to become a cat. Chẳng hạn như bạn có thể tái sinh thành một chú mèo. The constituency and the elements of the cat will then make you feel very famished when you see a mice. Và những cái làn gió gì, những cái sự kết nối, những cái món đồ gì, những cái loại khí thì một chú mèo sẽ cuốn bạn đi và bạn sẽ cảm thấy rất là hấp dẫn, rất là thèm muốn đối với một chú vụt. When you see a mice, you will think, huh, here is a Michelin star food. Và khi mà thấy chú vụt thì có thể là bạn sẽ chảy nước miếng và bạn sẽ cảm thấy giống như là một chú nồi mùi là có thêm chim. It's just, it's in, the habitual patterns. Đó là lên tập khí. But in the past, if you have been a vegetarian for a long time, Còn nếu như bạn hầu người trường chay, and yet very, very previous lifetime you have a karmic debt of becoming a cat, you will have some problems. cho nên nếu như bạn có những cái gì ở trong quá khứ và bạn phải đầu thai là một chú mèo thì chắc chắn là bạn sẽ gặp rắc rối. So all this is infinite. I cannot finish talking to you. Và tất cả những hiện tượng này thì vô lượng vô biên, những cái kết nối ảnh đọc với khác nhau, tôi có thể là nói trọi. Karma is infinite. Bởi vì nghiệp vô lượng vô biên, từ vô lý kiếp. You know that when we talk about the good karma, bad karma, it's a very, very, very simplified. Nếu như mà chúng ta chỉ có nói nghiệp tốt và nghiệp xấu thôi thì đây chỉ là những cái định nghĩa đã được giản đơn thôi. Even the word good, what does it mean? It's like infinite. Và thậm chí nếu chúng ta nói về điều tốt thì tốt đây có nghĩa là gì? Thực chất nó vô số thứ, vô lượng thứ chúng ta nói về cái sự tốt. What is good for Putin is not good for Trump. Cái điều mà Putin cho là tốt thì cũng chưa chắc đó là điều mà cho là tốt. They all have their own hallucinations. Bởi vì mỗi người đều có những cái ảo ảo riêng. And they do things because of their own hallucinations and karma, whatever reasons, conditioning. Và dựa trên những cái ảo riêng, những cái tạo lý gì riêng,
hoặc là những cái duyên, những cái nhân duyên khác nhau mà họ hành xử. Then, yeah, that's it. Then you begin to hear sound. Sau đó thì các bạn sẽ nghe thấy âm thanh Mountain crumbling, giống như là núi lở, earthquake. động đất. This kind of incredible sound. Có những cái âm thanh mà không thể nào nghĩ tưởng được. Here again, if you can remember, the fifth instructions, sounds are nothing but it is the sound of your, we call it nada, which is like the sound of your consciousness or basically your mind. Và cái bài kinh nghiệm cái trạng thái này cũng chỉ cần nhớ rằng đó chính là một cái âm điệu của thức. Âm điệu thức này cũng không khác gì là những cái hiện tượng xuất phát từ tâm của bạn. Is rays. Sau đó thì sẽ xuất hiện những cái luồng hào quang. You will have the experience of being hit by something the brilliance of a million sun and moon. Và bạn có cảm giác như là những cái luồng hào quang, những cái ánh sáng này chính là những cái tia sáng rực rỡ của trăng, trời. Good. Light. I should say light. Những cái luồng hào quang nên đã sáng cái luồng sáng đó ra là hành trì hoặc là tâm vào bạn. And at that point you will feel very uncomfortable. Lúc đó bạn cực kỳ cảm thấy khó chịu. There you again remember not to be uncomfortable. Và hãy nhớ rằng tất cả những cái hiện tướng này đều xuất phát từ tâm của mình. It's nothing but your own luminosity. Nó không là gì cả, đó chỉ là những cái hóa hiện từ ba linh tâm. And then rays, like a sharp light. Rồi có những cái lưỡi dao hoặc là sắc bén cũng xuất hiện, những cái hình ảnh của lưỡi dao sắc nhọn. And then at that time you will begin to see the wrathful and peaceful deities. Trong cái loại pháp này chính là cái thời điểm là chư bổn tôn an bình và phẫn nộ sẽ xuất khởi. And keep in mind, deities is a manifestation of your mind. Chư bổn tôn chính là hiện hướng những cái hóa hiện từ tâm của bạn. I should say it does not necessarily have to look like what is painted, but those are symbolic. But they're quite close, they're quite good. Tôi sẽ không nói là tất cả những hiện tượng đó sẽ xuất hiện giống hệt như là những cái bức tranh tranh vẽ là chúng ta thấy. Tuy nhiên các bạn có thể tham khảo đã là chuyện tốt rồi. It's all mind made, you know. Tất cả những cái hiện tượng này đều được tâm vẽ ra. If we begin to worship this Nếu chúng ta bắt đầu tôn thờ những tờ giải thọ văn này with blood, bằng nó, I don't know, sacrifice goats, chúng ta hiến tế, làm lễ hiến tế cho cái tờ giấy and ask for help for I don't know some small success. Và sau khi làm lễ hiến tế thì chúng ta cầu thử cái sự thành tựu. And then you get joined by some of your friends also to do this. Và chúng ta cũng bảo bạn bè của mình là theo mình. Slowly you will have hundreds of people doing it. Dần dần chúng ta đã được nhóm không phải tra người cùng nhau. Hey, we built a temple for this. Để làm cái điều này là đạt được những cái thành tựu. Và chúng ta xây một ngôi đền. Và chúng ta xây một cái ngôi đền. Temple. Tissue temple. Gọi là đền thờ giấy.
People do this a lot. Mọi người vẫn làm chuyện này rất là nhiều. We human beings have always done that. Ta là con người luôn luôn có những thứ bệnh tính hiệu quả. Why don't you later, during the break, why don't you Google search? Google search during the break. Sau giờ lẽ ra chúng ta lại ngồi về cái vấn đề này. South India, Donald Trump temple. Từ khóa là điểm. Chúng ta hãy dùng Google để tìm thử có cái model nào hơn Donald Trump ở không thể nào có thực phẩm. Yeah. They built a temple of, Donald Trump statue. Ở trong đó có tượng của Donald Trump. And he does the flower and the incense, everything. Và có cái đồ thờ đúng cái tượng của Donald Trump cũng như là họ cúng dường hoa hương cho tượng. So that is a bit like this. Khi đó là bộ thôn thì chúng ta thường có cái hiện tượng tương tự. So 100 peaceful and wrathful deities are very generic term. Do đó để 100 vị bổn tôn hai tuần là phẫn nộ thì cũng chỉ là những cái hình ảnh được thái bóng hóa. Jawashirorun Kai Samjimichar is a infinite amount of varieties and numbers and forms. Thực chất có vô lượng vô biên số cũng như là có những cái hình tượng tôn kỳ khác nhau giữa các hồng tôn. At all times you need to remember this is all your mind. Và tất cả dù cho bất kỳ hiện tượng nào khi trong tử thì đó cũng chỉ là cái hóa hiện từ ta thức của các bạn. Then around that time you will wish to hide, to dwell somewhere, to get involved with something. Và tại đó là chúng ta sẽ xuất khởi với năng hết muốn được trú ở đâu đó, được dừng chân ở đâu đó, được ở lâu ở đâu. It's at this point you are on the verge of entering into one of the six realms. Và khi mà chúng ta muốn tham dự có mặt hiện ở đâu đó thì đó chính là cái nét của việc bước vào một cái tọa tá sơ hở. Pray to Amitabha. Hãy cầu nguyện đến Đức A Di Đà. Pray to Avalokiteshvara. Hãy cầu nguyện đến Đức Quán Thế. Amitabha special. Đặc biệt là hãy cầu nguyện đến Đức A Di Đà. It's believed that Amitabha made so many different aspirations, and one of the aspirations is that he will specifically help beings who are about to enter into different realms. Và trong cái lúc mà Bồ Tát thì Đức Phật hay là Bồ Tát đã phát khởi cái lời nguyện khác nhau. Một trong những lời nguyện đó chính là Ngài nguyện sẽ cứu độ những chúng sanh nào đang đứng trước cánh cửa vậy cánh cửa lên chung và vậy chuẩn bị bước vào một trong những chúng ta sống ở luân hồi. And when I say pray, it doesn't have a sort of a beginning from the page 1 to page 100, sort of a order. Not. Và khi mà nói về cái cầu nguyện thì các bạn không phải nghĩ là chúng ta chọn cái bản kinh nào đó từ trang số 1 đến trang số 100. You just remember his name. Chỉ cần nhớ đến danh vị của Ngài. You want to get close to him. That's all you need. Chỉ cần muốn đừng ở bên cạnh Ngài hay khác, mong muốn được ở bên cạnh Ngài thì đó là đủ. Some of you may have heard this. There's a nice story. Có thể là có một câu chuyện các bạn đã nghe thấy rồi. There was a carpenter. Có một cái người thợ hát gỗ. He was very stubborn carpenter. Ông này thì có cái tính khí rất là nóng, cứng đầu. And he was dying. Và ông cũng sắp lâu chưa. His daughter really wishes to help the father. Thật sự lúc nào cũng giúp đỡ cha của mình.
But father is stubborn. He doesn't pray or anything like that. Và người cha rất là cứng đầu, họ không bao giờ chịu cầu nguyện. So the daughter was very clever. Thì cái con cái rất là thông minh. The daughter said, you know, there's this guy called Amitabha. Cha nói biết không, có một cái người mang tên là Ai Đà. This guy is ordering you to build his furniture or something. I don't know. Cái vị trưởng giả Ai Đà này muốn cho cha làm một cái khu biệt thự bằng gỗ. And then the father is like, oh shit, I'm so tired, but I guess I will build. Người cha thì có nói rằng ta rất là mệt, nhưng mà ta nghĩ là ta muốn xây dựng khắc gỗ cho cái ngôi biệt thự viên thự này. I need this kind of wood. Ta cần cái loại gỗ thế này. I need that kind of, I don't know, tools. Ta cần những cái món dụng cụ như thế này để nó lại tiến hành. And I'm busy tomorrow, but maybe then tomorrow I will come and tell him. Ngày mai hoặc ngày mốt gì đó sẽ đến rồi, sẽ không thể làm với họ. Yeah, so this wish to go to Amitabha's place, build furniture. Và như vậy thì ông đã khởi phát cái ước nguyện đi đến cái chỗ của Đức A Di Đà để có thể tiến hành cái công việc của mình. You know, it actually makes sense. Hôm trước thì Ngài có ý nghĩa. Because one always needs a driving force. Bởi vì cái ước nguyện đó nó là cực lực đẩy. Something to push you. Cái lực đẩy đó thôi thúc ông phải là đẩy. Something to initiate. Kích khởi cái sự hoạt động trong tâm thức của ông. And if you can think of something to initiate in a nice way, that's what we call ningsam job, meaning there is a point where you need to connect from the being, the Bardo being, to the next life, right? That junction, then sort of an immigration border, such an important. You need to fill up the really good form at that time. Trong cái quá trình chuyển sinh thì thực chất chúng ta cần cái điểm kết nối, cái điểm tụ sinh đó mình kết nối giữa cái người hiện tại, cái khoảnh khắc cuối cùng của kiếp này với cái kiếp khác. Nó giống như là bạn đi đến ranh giới và bạn chạm đến cái mốc của hải quan vậy. Và điều cần thiết là chúng ta cần phải kích khởi được cái tâm tụ sinh này. So traditionally, we also have things like Amitabha picture, Amitabha's realm. Usually, we have things like swimming pool, you know, swans, lotus growing. All these are important, by the way, not to be dismissed. Và theo cái truyền thống của Phật giáo thì chúng ta thường có một cái bài vẽ, bức vẽ về Đức Phật A Di Đà, cũng như là mô tả về cõi tầng độ của ngài với hồ sen, với những chú thiên nga, những bông hoa, vân vân. And by the way, those who wish to go to another place, there are other places also. Còn nếu như chúng ta không muốn đến cõi Đức A Di Đà mà có cái cảnh giới khác thì chúng ta cũng có thể đến. You know, some people want to migrate to New Zealand. Bởi vì có một số người muốn đi vô sang New Zealand. Others want to go to, I don't know, Canada. Hoặc là có người thì lại muốn đi Thái Lan, Likewise, Canada. maybe some of you don't necessarily, you have more wish to go to something like a Copper Mountain. Có một số hành giả sẽ phát huy chuyển sinh về ngõ lưới vào đồng. Then you can do that also. Thì các bạn cũng có thể phát huy tùy theo ý của mình. It's a different, you know, what is it that you like? Tùy đến việc mà bạn muốn về đâu. There's so many human reasons. Và đó là những cái lý do vì giá trị của mỗi người, tập với của mỗi người. Like Sakyas, they pray to reborn always in the, what is it? Amitabha. Chư hành giả ở gần Sakira thì họ đa phần phát huy về gọi đối thoại bên này. Nhưng mà they might prefer to go to
copper-colored mountain. Hành giả của dòng Lima thì người phát nguyện người ở Mosa ở nơi màu đầu. Because supposedly all your gurus are also there. Bởi vì tất cả những đại sư của họ của Trung Ấm ở đó. Then there are some people who want to go to, Khyentse, for instance. Và cũng có những người phát nguyện bản sao để tỏ tự học trên dây. That's actually kind of interesting. Những cái điều này khá là thú vị. If you really think of Vajrayogini, Thực chất nếu các bạn thật sự muốn bị tưởng đến chưa Kim Đan Du Già tự, either right at the moment of your death or during this period, during the departing from the Tanaka. nếu các bạn thật sự nghĩ tưởng đến người ấy ngay khoảnh khắc này hoặc ngay đến khoảnh khắc lâm chung mà bạn bắt đầu bước vào pháp giới, You will have this vision of ladder made out of coral. các bạn sẽ có cái linh kiến linh ảnh về một cái cõi có một cái cõi trải đầy da và có san hô. You, without any second thought, you are supposed to climb. Và bạn không có một chút nghi ngờ ngần ngại hoặc cả bạn leo lên đó. And then these Vajrayogini practitioners, they said, but if I fail there, sometimes, you doubt, is this? Đối với những hành giả thời Kim Cang Du Già Thất Tử thì họ đôi khi họ sẽ có nếu mà sợ hãi nghi ngờ sẽ bị ngã nhưng mà leo lên. Then there's a prayer that if I fail to climb that coral ladder, nếu như mà con mất ngã con sẽ leo lên cái thang là bàn san hô đó. please, Yogini, come, grab my wrist and drag me to your place. Thì Kim Cang Du Già Thất Tử xin ngài hãy đến để nắm thấy cánh tay của con và kéo con bước lên cái bậc thang để san hô. So there's the Vajrayogini place. Again, Vajrayogini is supposedly really good with this kind of Bardo being, supposedly really good. Và các bạn nên biết là Kim Cang Du Già Thất Tử có những cái mục quyền sẽ hỗ trợ cho những chúng sanh trong Bardo phải đối diện với Bardo. Now, you can be someone who doesn't have a good immigration papers ready. Và mọi người nếu chúng ta chưa có cái mã giấy thị thực, The airport is closed. thì sân bay thì đóng. Immigration office is also closed. Thì You might have to linger there for some time. có thể là bạn sẽ mắc kẹt đó sau này. Then you call out a number. Thì bạn hãy nối máy gọi điện. I think this is where Kishti Karma is supposedly good. Hãy gọi cho ngài điện lạc. That's the number to call. Đó liên cho bạn trong đó tốt của thằng. The Lord Kishti Karma, ever ready with all the fast food. Các bạn có thể gọi ngài là nhờ ngài gửi ăn nhanh tới để các bạn có thể sống sót. Always ready to take care of you during this kind of a limbo situation. Và đây cũng là những cái phương cách có thể giúp cho bạn vượt qua được những cái trở ngại không phải gì này. And the great thing about the Kishti Karma, Cái điều đầy nhất vĩ đại nhất đối với nó địa tạng của chúng ta is she has taken a vow that she will never be enlightened until you are enlightened. Ngài đã phát ngữ cái đại nguyện nói rằng Ngài sẽ không có chúng ta Phật quả cho đến khi nào tất cả chúng sanh chúng ta Phật quả.
So actually, Thực sự thì there's nothing much to worry about. Even if you got stuck, there's some help. Dù cho các bạn không mắc kẹt ở chỗ không phải là gì. Is Kishti Karma popular in Vietnam? Có phải cái thị sản rất là nổi ở Việt Nam không? What's his name? Địa là Vương Bồ Tát. Địa là Vương Bồ Tát. Is he very charmed? Ngài là ở trung miền. Bạn Oh. Oh yeah. This one. This one. Does it? Oh yes. By the way, something that you want to make a note. He's also supposedly good for balance. điều mà bạn cần phải ghi nhớ là Ngài cũng lo thừa lộn hơn về Đà Lạt. Someone to think of just because you don't have luxury. Cái người là bạn đó để nghĩ đến để mà bạn mua vé số. Oh, these are so many. So that's it. Ngài đó rất là nhiều chuyện. Now, yeah. So this is a very, very rough, simplified sort of summary of Bardo. Thì ở đây chính là những cái thông tin rất là đơn giản, dễ dàng, tóm tắt và những cái ý nghĩa quan trọng của Bardo. Those who wish to learn more about this, Với ai muốn hỏi thì nghiên cứu thêm Karma Lingpa's Bardo teachings is very extended. thì cái giảng luận của Tổ Ca về Bardo và đốt thì không phải. And also many other Bardo teachings. Pema has. Pema Cũng có những cái giảng luận khác của Tổ Ca. One of the most profound one is by Jigme Lingpa. Một cái giảng luận khá sâu của Tổ Ca. Jigme Lingpa has a teaching called the Yeshe Lama. Gọi là Yeshe Lama. That one, the second part of that is basically Bardo teachings. Và cái chương 2, cái đoạn 2 của Yeshe Lama dạy về Bardo. But probably the Yeshe Lama is a bit too, what do you call it, really profound. You really need a good guide. Cái đoạn 25 này khá là năm sau là bạn cần có từ chỉ dẫn để đọc nó. Okay, so this ends our teaching. Và như vậy thì đã kết thúc rồi đấy. Now, Dạy tôi ra được. this afternoon, we will be doing a puja for deceased. Và chiều nay thì chúng ta sẽ tiến hành lễ cầu siêu cho người đó. But this morning, before we end for the lunch, we are going to do a short ceremony. Trước khi mà chúng ta kết thúc phần sáng nay thì sau đó sẽ một buổi lễ ra. And this ceremony is to take the refuge and Bodhisattva vow as requested. Đó chính là lễ đưa đôi là tay truyền với Bồ Tát cho những người họ sự. And I will just facilitate the taking refuge. Có thể tùy tục theo hoặc là theo muốn tài vệ cho